ổng thấy nó ác á, mà ổng đánh nó không chết mà ổng hành nó, ổng hành vô nghĩa trang nghĩa địa, mà một con người sống không có ra một con người. Xin chào cô chú anh chị và các bạn. Chào cô chú anh chị và các bạn đến với kênh Tại Sao và Vì Sao. Chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hôm nay con có xem một cái clip của một cái chị này. Chị này nói những cái lời ác ý, những cái lời xúc phạm và khó nghe với sư Minh Tuệ. Con muốn gửi cái clip này đến cô chú anh chị và các bạn cùng xem với con nhé. Cái thằng quỷ sống đó, cái thằng trời hành đó, ông trời ổng đánh nó mà không chết á, ổng thấy nó ác á. Cái thằng máu lạnh giết người đó, ổng thấy nó ác á, mà ổng đánh nó không chết mà ổng hành nó, ổng hành vô nghĩa trang nghĩa địa, mà một con người sống không có ra một con người. Có nghĩa là con người phải có giấy tờ đó, còn nó đâu có giấy tờ đó. Con người sống đâu ra con người, mà ông trời ổng hành nó cho nó sống ở nghĩa trang nghĩa địa, cho nó chết bờ chết bụi á. Mà nó bởi vì ta nói cái năng lượng quỷ dữ của nó quá lớn, ông trời đánh không chết là biết rồi. Những cái người làm kênh YouTube, những cái người làm TikTok ham tiền búng ra cho nó hầu quang. Có nghĩa là mấy cái người mà làm kênh YouTube, mấy cái người làm TikTok đó, ban cho nó cái hào quang, rồi xong rồi bye đồ nghe, hoành tráng lắm nghe, bia cho nó để làm gì? Hoặc mà để gì nè, in đồ ra để bận mấy màu áo nó không giống ai hết trơn, thấy không? Nhìn cái màu áo là thấy chết người rồi. Một màu là thấy chết người, một màu thì chết màu xanh thì thấy người ta chết nước cả đống, thấy không? Còn cái màu trắng thì toàn là thấy lửa cháy không à. Không, cái màu trắng là hạn hán. Bởi vì màu trắng là thấy nóng, nó cháy da cháy thịt rồi nó hạn hán, nó cạn sông cạn nước đó. Còn cái màu mà màu vàng hay gì đó là cái màu chiến tranh. Nhìn cái màu đó thôi là nó chói con mắt, toàn là ham tiền quyền lực á, khiến con người chiến tranh, làm cho thế giới chiến tranh chết biết bao nhiêu người. Toàn là cái màu áo giết người không à. Là quỷ mà nó ở nghĩa trang nghĩa địa rồi nó ban cho cái gì là lụm cái đó thôi. Đó, một cái màu áo là bao nhiêu sinh mạng. Còn cái màu đen đen gì đó là cái màu dịch bệnh, ăn cái gì vô cũng bị ngộ độc chết hết trơn á. Hết bệnh này tới bệnh nó chỉ giết người, xong rồi nó ngồi nó cười. Tối ngày nó đưa cái hàm răng trắng tư nó ra nó cười giống quỷ hết sức. Người đã đen hàm răng hay trắng hàm răng giả nữa. Hoặc gì mà chơi hàm răng giả vậy thì thà tôi chịu xứng răng vậy đó. Mà muôn dân nhìn thấy tôi đẹp. Thấy sao đẹp? Thấy cái đẹp là cái đẹp của tiếng cười hạnh phúc của người dân. Cái đó nó hàng trăm năm, hàng ngàn năm lận. Các cô chú anh chị và các bạn xem xong clip thấy sao ạ? Thấy có bức xúc không? Chứ riêng con con thấy nó khó nghe. Chưa bao giờ con thấy một người nào xúc phạm với sư Minh Tuệ nặng lời như vậy. Gọi là nó, gọi là thằng, rồi sư Minh Tuệ là kẻ người. Mà thật sự con nhìn cái cô này nè, cái chị này nè, con không có thiện cảm, không có một cái chút thiện cảm luôn á. Mà cái cách nói chuyện của cô này chắc là người không học hành gì đó. Mà nếu cái người ta không học hành gì đó, có khi người ta nhận thức còn được. Còn cái chị này chỉ nhận thức nó kém, nó giống như là không phát triển não á, cái não có vấn đề tự nhiên cái cô này nói sư Minh Tuệ là kẻ máu lạnh người. Mà mọi người đi thấy đi, sư Minh Tuệ có máu lạnh không? Có người ai chưa? Có nói đụng chạm đến ai chưa? Có xúc phạm đến ai chưa? Phải chăng những cái người mà ghét sư Minh Tuệ thường là đụng chạm đến cái miếng ăn của người ta thì người ta mới xúc phạm đến sư Minh Tuệ thôi. Sư Minh Tuệ không có chê bai ai cả, không có nói cái chuyện cúng dường là xấu, chưa bao giờ nói. Chẳng qua đó là người dân người ta thấy sư Minh Tuệ tu hành quá tuyệt vời,
rồi bắt đầu người dân người ta mới tỉnh ngộ, chứ không phải là sư Minh Tuệ nói xấu các chùa, nói xấu các sư, chưa bao giờ luôn. Cái cô này cô nói sư Minh Tuệ là kẻ máu lạnh người, thì thật sự nếu mà sư Minh Tuệ là kẻ máu lạnh người thì pháp luật của Việt Nam đâu có để sư tu hành như vậy được. Pháp luật Việt Nam sẽ xử lý sư Minh Tuệ chứ, đâu có phải là từ cái miệng của cô này nói ra là sư Minh Tuệ này nọ. Có bằng chứng đâu, là nói thôi. Con có cảm giác á, cái cô này là làm YouTube hay là làm TikToker á, mục đích là để câu like câu view, để kéo cái lượng view, nói những lời rất là bất chấp, không biết suy nghĩ. Còn cái cô này nói sư Minh Tuệ á là không phải là con người. Con người là phải có giấy tờ. Ví dụ như mấy ngàn năm trước đi, chưa có giấy tờ, chưa có chứng minh đi, chưa có giấy khai sinh đi, thì lúc đó không phải là con người à. Cái lúc đó là gọi bằng gì? Rồi kể cả những người á, người ta đang bị mất giấy tờ thì coi người ta không phải là con người sao? Chứ là con gì? Đang bình yên tự nhiên có giấy tờ là con người, tự nhiên mất giấy tờ là không phải là con người. Một ngày nào đó chị mất giấy tờ đi, là chị không phải là con người sao? Lúc đó chị là con gì? Nói ra câu view câu like mà không biết là nó đúng hay là sai, không có một cái gì gọi là phân tích cả. Để em nói cho chị nghe nè, con người có giấy tờ hay không vẫn là con người, nhưng cái loại mà không có não á, teo não á, giống như chị á, có thể không phải là con người. Chứ con người ai mà tự nhiên xúc phạm người ta như vậy, nói người ta là người máu lạnh, thằng kia thằng nọ, thằng trời đánh. Chỉ có những người ác ý như vậy á thì mới không đáng gọi là con người. Có những cái lời nói ra để xúc phạm, ác ý với người khác để mục đích câu view câu like như chị á, đúng không phải là con người đó. Những cái người không có não như chị á mới thật sự không phải là con người. Vì con người á, người ta phải có não, người ta phải biết đúng hay sai, người ta phải kiểm soát được cái lời nói của người ta. Khi người ta nói ra, người ta phải biết người ta đang nói về cái vấn đề gì. Chứ còn chị á, chị nói ra không biết chị đang nói cái gì đâu á. Xem clip mà chị nói về sư Minh Tuệ á, mà em tưởng là chị đang nói một cái kẻ nào mà giết người á, hay là một cái kẻ mà giống như là đầu đường xó chợ nào đó, không phải là một bậc chân tu như sư Minh Tuệ. Trời ơi, thầy Thích Minh Tuệ không phải là nổi tiếng hay là được người dân Việt Nam biết đến đâu, mà cả thế giới rồi. Bây giờ rất là nhiều đất nước biết đến thầy Thích Minh Tuệ, rất là tôn trọng luôn. Chứ không phải là theo như chị nói như vậy. Chị là cái dạng teo não, không có não đó, thì chị mới dám nói như điều đó. Chị nói là sư Minh Tuệ là thằng kia thằng nọ, kẻ người, kẻ máu lạnh, kẻ trời đánh, dùng những cái từ rất là ác ý. Chỉ có những cái loại không phải con người mới nói ra những cái điều ác ý như thế thôi, nghe rất là khó chịu. Nhìn cái mặt của chị á, không có một cái chút là gọi là thiện cảm luôn á. Không biết á, ba mẹ hay là những người nào trong gia đình của chị á xem clip của chị á cảm thấy cái xấu hổ không? Vì xấu hổ là có một người em hay là một người chị hay là một người con mà nói chuyện ra giống như không có não á, nói những cái lời không thể chấp nhận được. Rồi á, bà nói tiếp, trời hành sư Minh Tuệ hành ra ngủ ngoài nghĩa địa đó, rồi lấy những cái tấm vải ở ngoài nghĩa địa may thành áo mà mặc. Mà hồi nãy giờ bà phân tích á, những cái màu xấu không à, bà nói cho nó đã cái miệng không à. Nào là cái màu kia là đụng chiến tranh, rồi cái màu kia rồi màu nọ, đụng đủ thứ ấy. Không có cái nào là tốt hết đó. Mà cái chị này á, chị không có biết cái gì hết đó, nói để câu view like thôi. Chứ sư Minh Tuệ đi tu theo 13 hạnh đầu đà thì cái hạnh người ta là như thế. Cái hạnh là ngủ ngoài nghĩa địa, hạnh là lấy vải người ta bỏ đi hay là ngoài nghĩa địa để chấp giá để thành cái áo để người ta mặc. Đó là cái hạnh của người ta, chứ trời nào mà hạnh. Nói tầm bậy tầm bạ không mà cứ đứng phát biểu câu view câu like. Nói á thì nói nhưng không biết nói cái gì vậy đó. Còn mới nói á, sư Minh Tuệ trời đánh trời ghét đánh hoạn, nó nói giống y như bả đó. Thiệt á, trời đánh bả toàn nghe á, những lời ác ý không à. Chứ cái loại này á, đừng có để nó đẻ trứng, nhìn nó nham hiểm lắm. Nó không có một cái chút gọi là thiện cảm luôn á, mà cảm tình luôn á. Người mà nói chuyện như La Kỳ vậy, nói chuyện áp ý vậy. Rồi bả tự khen bả là đẹp nữa. Người á, thấy cái bà nào mà đẹp á, để lại comment đi, để lại comment bên dưới nha, để mình biết có ai khen bả đẹp hay không. Mà bả dám lên đây bả nói bả là đẹp
Thật sự nghe bó tay luôn á. Nếu mà chị á có xem cái clip của em nè, để em gửi những cái clip này cho chị coi, những người nói về sư Minh Tuệ nè, chứ không phải như những người như chị phát biểu linh tinh. Để em mở chị coi. Tu đắc đạo là đầu tiên hàm lượng tham là bằng không, tức là họ không còn nhu cầu sở hữu giống như Đức Phật vậy. Nhưng hỏi, để mình mà đắc đạo được thì việc đầu tiên á là mình phải đi xin ăn được, vì không có sở hữu mà. Thứ hai, chịu rét được. Như Đức Phật là chỉ có gì ạ? 3 y 1 bát thôi. Chứ đây mình rét tí hừ hừ này còn muốn mua áo lông nữa thì lấy tiền đâu mà mua, mà này bảo không sở hữu. Thứ ba là ngủ đâu cũng được, muỗi đốt thoải mái. Đấy, như Đức Phật ngồi dưới gốc cây 49 ngày thiền, muỗi đốt thoải mái. Nếu làm được vậy thì mới buông được tham, tức là không cần sở hữu. Đắc đạo đấy. Đó, chị nghe chưa? Đây là thầy Ngô Minh Tuấn. Thầy Ngô Minh Tuấn đang nói về Đức Phật đấy. Những người đắc đạo á là phải xin ăn được, mặc áo chi cũng được, ngủ ở đâu cũng được, mũi đốt thoải mái, không biết trời lạnh trời nắng là như thế nào cả. Thấy Ngô Minh Tuấn nói về Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Vậy thì mọi người đi, thấy sư Minh Tuệ á có giống như những lời của thầy Ngô Minh Tuấn này nói không? Chứ mình là mình thấy giống lắm luôn á. Những cái gì mà thầy Ngô Minh Tuấn đang nói về Đức Phật Thích Ca Mâu Ni á thì mình liên tưởng tới sư Minh Tuệ, cực kỳ giống luôn. Mọi người tư duy đi, những cái lời của thầy Ngô Minh Tuấn nói ra như vậy á, thầy sư Minh Tuệ có đắc đạo không? Đã đắc đạo chưa? Nghe tiếp nè. Thầy Minh Tuệ là một chân tu đấy. Quả thật không còn dính mắc về tiền tài nơi ở tất cả những cái gì trên thế gian, đầu trần chân đất, xin ăn vừa đủ, thọ thực ngày một bữa. Một hình ảnh chân tu rất sống động trong thế gian này. Đó, mọi người thấy không? Một bậc cao tăng á nói sư Minh Tuệ là một bậc chân tu đó, và nói sư Minh Tuệ không có dính mắc đến tiền tài vật chất hay là bất cứ cái gì cả, đầu trần chân đất, xin ăn vừa đủ, thọ một ngày một bữa. Hình ảnh rất là sống động trên cái thế gian này. Mình cho cô chú anh chị và các bạn xem cái clip này nữa, hay lắm. Nhưng mà hỏi là Ngài đắc Pháp chưa thì nó khác với câu có Pháp và không Pháp. Riêng ở đây thì trả lời rằng thầy Minh Tuệ là người có Pháp, nhưng mà không phải thầy để đi thuyết Pháp, mà thầy là người đang hành Pháp. Có Pháp mới hành Pháp á, nên Ngài là người đi hành Pháp. Và qua cái sự tu của tôi và cảm nhận của tôi đó thì tôi cảm nhận rằng sư Minh Tuệ là người đắc giới. Đắc giới có nghĩa là được được những cái giới mà Ngài đã, cái pháp giới đó Ngài đã nhất định của mình, nên gìn giữ được giới định tuệ. Nó thâm nhập, nó ăn sâu vào trong tâm thức của Ngài mà Ngài không hề lãng quên và Ngài không rời bỏ. Nên Ngài mới nói rằng cứ giữ giới thì nó sẽ sanh ra định và sẽ có huệ, và nên làm lành nên giữ ăn chay niệm Phật. Thế thì đó là Ngài đã đắc giới và có Pháp, chứ không phải là không Pháp. Là gì được Phật. Đó, thầy Thích Bửu Khánh nói thầy Thích Minh Tuệ hành Pháp và đắc giới. Đó là lời nói ra từ các vị chân tu. Các vị thấy sư Minh Tuệ làm những cái điều tuyệt vời và các sư không làm được, nên các sư rất là thích, ngưỡng mộ và khâm phục những cái hành của sư Minh Tuệ đang hành thì các sư không làm được. Và các sư cảm giác được sư Minh Tuệ đã giữ được giới và đắc giới. Những cái điều đó khó có thể các sư nào có thể làm được như sư Minh Tuệ. Thật là tuyệt vời phải không mọi người? Còn mình có cái clip này của các anh bên đạo Công giáo nói về thầy Thích Minh Tuệ, nói những người bên đạo Phật phải hãnh diện, chứ đừng có nên nói xấu, biêu xấu sư Minh Tuệ. Vì thật sự sư Minh Tuệ chỉ có một thôi, và chắc á, khó có thể có người thứ hai xuất hiện trên cái thế gian này ngoài sư Minh Tuệ. Để mình mở cho cô chú anh chị và các bạn cùng xem nhé. Tôi nói clip này, tôi nói với tất cả anh em bên đạo Phật như này này, các anh chị phải tự hào. Tôi nói thật, phải tự hào rằng bên đạo Phật chúng ta có một vị chân tu như vậy nhá. Chúng ta đừng ghen ghét, đừng đố kỵ Ngài đấy.
Tôi nói thật đấy, tôi là một con người bên Công giáo, tất cả những cha đạo của chúng tôi đều ngưỡng mộ Ngài Minh Tuệ. Vì Ngài ấy làm mà không ai có thể làm được nhá, không ai có thể làm được như Ngài ấy. Chúng tôi tự hào lắm, tôi nói thật, tự hào thay cho các bạn bên đạo Phật, vì các bạn đã có một vị chân tu thực sự. Tôi phải nói như thế. Còn các bạn đã có người như vậy rồi, các bạn phải luôn luôn trân trọng, yêu quý. Đừng bao giờ nói xấu người ta, đừng bao giờ bôi nhọ người ta. Tôi nói thật, các bạn không bao giờ có lần thứ hai đâu, không bao giờ có vị chân tu như vậy lần thứ hai nữa. Cái anh này á, bên đạo Công giáo, ảnh nói những người bên đạo Phật á phải tự hào đạo Phật có một bậc chân tu là Sư Minh Tuệ. Kể cả ảnh là bên đạo Công giáo nhưng ảnh vẫn ngưỡng mộ Sư Minh Tuệ. Và các linh mục bên đạo Công giáo á, người ta vẫn dành một cái sự khâm phục và cái sự kính trọng đối với Sư Minh Tuệ đó kìa. Hồi nãy giờ con cho mọi người xem những clip của các thầy, các sư, các bạn bên đạo Công giáo nói về Sư Minh Tuệ, thì mọi người thấy sao? Mọi người có thấy Sư Minh Tuệ tuyệt vời không? Chứ con thấy Sư Minh Tuệ quá tuyệt vời luôn. Thật sự con cũng không biết là bên đạo Phật sẽ xuất hiện một người thứ hai như Sư Minh Tuệ để mọi người, hay là đạo Công giáo hay là các đạo khác, người ta kính trọng và khâm phục, nói những cái điều tốt đẹp như vậy. Video của con đến đây là hết rồi. Cô chú anh chị và các bạn á, thấy hay thì nhớ like và đăng ký ủng hộ con để con có động lực ra video mới hay hơn. Con chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hẹn cô chú anh chị và các bạn ở video tiếp theo nhé.